Nếu ngày hôm nay bạn bật chiếc bóng đèn trong phòng thấy ánh sáng vàng lan ra chỉ bằng một cái công tắc, thì chính thứ đó 200 năm trước được xem như một phép màu. Ánh sáng là thứ con người luôn khát khao từ hàng nghìn năm. Từ bó đuốc, đèn dầu, nến sáp đến đèn khí ga, nhưng tất cả đều có chung một điểm: yếu ớt, mờ nhạt, dễ tắt, dễ cháy và cực kỳ nguy hiểm. Và rồi cuối thế kỷ 19, nhân loại bước sang một kỷ nguyên mới, đó là ánh sáng điện. Nhưng ai là người đầu tiên phát minh ra bóng đèn? Nhiều người trên thế giới sẽ nói đó là Thomas Edison, nhưng sự thật không phải là như vậy. Bóng đèn không phải là phát minh của một người, nó là cả một cuộc chiến ánh sáng kéo dài hơn 50 năm với hàng chục nhà khoa học, kỹ sư, thậm chí những người thợ vô danh đóng góp. Và Edison giống như một người đạo diễn đưa ánh sáng đến mọi nhà, nhưng người đầu tiên làm ra bóng đèn hoạt động được lại là một người Anh. Tên ông là Joseph Swan. Khi chúng ta nhìn vào lịch sử, điều lạ nhất là bóng đèn đã xuất hiện từ rất sớm, nhưng không ai biết phải làm sao để nó có thể cháy lâu hơn vài phút. Năm 1800, nhà bác học người Ý Alessandro Volta tạo ra pin điện đầu tiên. Ngay sau đó, 2 năm, một nhà hóa học người Anh có tên là Humphrey Davy sử dụng dòng điện mạnh làm nóng một sợi dây than và nó phát sáng. Đó là bóng đèn đầu tiên trong lịch sử, gọi là đèn hồ quang. Nhưng nó sáng đến mức chói như sét, nóng như lò nung và cháy rụi sau vài giây. Không ai dùng được trong nhà, không an toàn, không bền và không rẻ. Trong hơn 50 năm tiếp theo, nhiều nhà khoa học khác đã thử chế bóng đèn nhưng vẫn vướng vào một số vấn đề sau đây. Một là sợi đốt quá nhanh cháy. Hai là bóng thủy tinh không được hút hết khí nên sợi đốt bị oxy hóa. Ba là thiếu nguồn điện ổn định. Và 4 là chi phí đắt đỏ mà không ai mua. Bóng đèn đã được phát minh nhưng nó giống như một món đồ trong phòng thí nghiệm, gần như là vô dụng trong cuộc sống hàng ngày. Người đầu tiên chế ra bóng đèn dùng được là Joseph Swan vào năm 1878. Câu chuyện thực sự bắt đầu tại Anh. Một nhà khoa học tên là Joseph Swan đã chế tạo thành công bóng đèn sợi đốt carbon đặt trong môi trường chân không. Sợi đốt của ông sống được lâu hơn, sáng ổn định, không bắn tia lửa như những phiên bản trước. Swan đã đăng ký bằng sáng chế hợp pháp, trình diễn công khai và trở thành người đầu tiên trên thế giới thắp sáng một căn phòng bằng bóng đèn điện. Có thể nói rằng Swan mới là người phát minh ra bóng đèn theo nghĩa khoa học. Edison lúc đó vẫn đang loay hoay thử nghiệm những vật liệu kỳ lạ như là bìa cứng, tre hay là bông. Nhưng Swan thiếu một thứ: hệ thống điện. Không có hệ thống điện, bóng đèn chỉ là món đồ chơi sáng trong được vài phút. Và thế là Edison xuất hiện, không phải người đầu tiên tạo ra bóng đèn, nhưng là người đầu tiên tạo ra ngành công nghiệp ánh sáng. Edison là thiên tài ở một điểm khác. Ông không phát minh một thứ, ông phát minh cả hệ thống xung quanh nó. Khi Swan công bố bóng đèn sợi đốt, Edison nhận ra tương lai của điện lực nằm ở đây. Ông lao vào nghiên cứu, cải tiến, thử nghiệm 6.000 vật liệu khác nhau cho sợi đốt. Edison tìm ra sợi đốt carbon từ tre Nhật Bản có thể sáng tới 1.200 giờ, một con số không thể tin nổi với thời đó. Nhưng Edison không dừng lại ở bóng đèn. Ông đã xây dựng nhà máy phát điện, hệ thống dây dẫn, công tắc, cầu chì, công tơ điện, bóng đèn sản xuất hàng loạt, mạng lưới phân phối như ngành nước sạch ngày nay nữa. Edison lập công ty điện lực Edison, sau này trở thành General Electric, một trong những tập đoàn lớn nhất thế giới. Đó là lý do người ta nhớ đến Edison, không phải vì ông phát minh bóng đèn, mà vì ông đưa bóng đèn vào mọi căn nhà. Khi Edison quảng bá bóng đèn của mình, ông Swan đã lập tức kiện Edison vì dùng nguyên lý giống mình, và thật bất ngờ, Swan thắng kiện. Không có lựa chọn, Edison đành phải bắt tay với Swan và lập công ty chung. Như vậy, theo pháp lý, Joseph Swan và Thomas Edison đồng phát minh bóng đèn thương mại, nhưng theo lịch sử khoa học, Swan là người phát minh trước. Và theo văn hóa đại chúng, Edison là người khiến bóng đèn trở nên vĩ đại. Cả hai đều xứng đáng, mỗi người ở một phần. Và quả thật là chiếc bóng đèn nó đã thay đổi cả thế giới, thay đổi rất nhiều thế giới của chúng ta ngày nay. Khi bóng đèn xuất hiện, loài người không chỉ có một nguồn ánh sáng mới. Thật ra nhân loại đã bước sang một kiểu tồn tại hoàn toàn khác. Hàng chục nghìn năm trước, con người sống dựa vào mặt trời. Khi trời sáng thì thức, trời tối thì đi ngủ. Cuộc đời bị chia đôi rõ rệt bởi một ranh giới mang tên đêm tối. Bóng đèn chính là thứ đã phá vỡ ranh giới đó. Nó kéo con người ra khỏi chu kỳ tự nhiên cổ xưa của 12 giờ sáng, 12 giờ tối, biến đêm thành ngày và mở ra một lịch sử mới, nơi con người không còn bị giam cầm trong bóng tối. Một ngọn đèn điện thắp trong nhà không chỉ giúp chúng ta nhìn rõ hơn, mà giống như làm giãn nở thời gian. Nó tặng thêm cho nhân loại vài giờ sống, vài giờ làm việc, vài giờ sáng tạo, vài giờ học tập mỗi ngày. Chỉ riêng điều đó thôi, bóng đèn đã thay đổi cách xã hội vận hành. Điều kỳ diệu tiếp theo mà bóng đèn mang lại chính là khả năng tạo ra nền công nghiệp và việc làm liên tục. Trước thế kỷ 19, nhà máy chỉ có thể chạy khi trời sáng hoặc bằng đèn dầu mờ ảo. Không có ánh sáng mạnh, chính xác và an toàn như mọi dây chuyền sản xuất đều phải dừng lại sau hoàng hôn.
Khi bóng đèn xuất hiện, lần đầu tiên trong lịch sử loài người, một nhà máy thép, dệt may hay luyện kim có thể chạy liên tục 24/7. Nhân loại bước vào thời đại sản xuất không ngủ, ánh sáng giúp công nhân nhìn rõ từng chi tiết máy móc, vận hành an toàn hơn, năng suất tăng vọt. Nền kinh tế thế giới bắt đầu chạy nhanh hơn vì không còn phải ngủ nửa ngày. Một cú nhấn công tắc trong nhà máy thực chất là cú nhấn tăng tốc của cả nền sản xuất nhân loại. Không chỉ trong nhà máy, bóng đèn còn thay đổi số phận những thành phố. Từ New York đến Paris, từ Tokyo đến Berlin, ánh sáng điện biến những khu phố tăm tối thành các đại lộ sáng rực. Khi đèn đường xuất hiện, người dân bắt đầu ra đường vào buổi tối, mua sắm, xem kịch, gặp bạn bè, mở hàng quán hoạt động ban đêm. Thành phố không còn là vùng đất nguy hiểm sau hoàng hôn nữa, nó trở thành không gian mở, an toàn, sống động 24 giờ. Ánh sáng tạo ra một đô thị không ngủ, hình thành tầng lớp lao động ca đêm, ngành giải trí, dịch vụ, trung tâm thương mại mở khuya. Một thành phố sáng là một thành phố sống, và tất cả bắt đầu từ bóng đèn. Sự xuất hiện của bóng đèn còn có ý nghĩa sâu xa hơn, nó biến điện lực thành xương sống của mọi ngành công nghiệp. Trước bóng đèn, điện là thứ chỉ để thí nghiệm trong phòng. Sau bóng đèn, các trạm điện mọc lên để phục vụ nhu cầu ánh sáng, rồi từ đó điện lan sang mọi lĩnh vực, chạy máy móc, vận hành tàu điện, điều khiển thang máy, cấp nguồn cho nhà máy, cung cấp động lực cho cả nền kinh tế. Từ khi điện trở thành nền tảng, một loạt phát minh mới bắt đầu nở rộ như hiệu ứng domino. Không có bóng đèn sẽ không có điện lưới, sẽ không có động cơ điện, sẽ không có tủ lạnh, không có điều hòa, không có radio, không có tivi, không có máy tính, không có internet. Điều đáng kinh ngạc nhất là bóng đèn còn thay đổi đời sống cá nhân của từng người. Với bóng đèn, trẻ em có thể học ban đêm mà không cần phải căng mắt dưới ánh đèn dầu độc hại. Các bệnh viện phẫu thuật chính xác hơn nhờ ánh sáng mạnh, các khu dân cư cũng an toàn hơn. Bởi vậy, khi các nhà sử học nói rằng bóng đèn kéo nhân loại vào thời kỳ hiện đại, nó không phải là sự phóng đại mà chính là sự thật. Bóng đèn đã thay đổi nhịp sống, kinh tế, văn hóa, giáo dục, khoa học, an ninh, giao thông, y tế. Và tất cả những điều đó dồn lại tạo thành một cuộc cách mạng lớn hơn bất kỳ phát minh đơn lẻ nào trong thế kỷ 19. Không có bóng đèn, loài người chắc chắn sẽ chậm hơn không chỉ vài năm, mà ít nhất nửa thế kỷ phát triển. Công nghiệp chậm, đô thị hóa chậm, điện khí hóa chậm, máy tính ra đời muộn hơn, Internet sẽ chậm đến hàng chục năm, sự bùng nổ công nghệ hiện đại cũng sẽ phải lùi lại rất xa. Nói một cách dễ hiểu, bóng đèn cực kỳ quan trọng. Tổng kết lại, ai là người phát minh ra bóng đèn? Câu trả lời chuẩn nhất sẽ là như thế này. Humphrey Davy làm ánh sáng ra điện đầu tiên nhưng không dùng được, không phải là người phát minh. Joseph Swan là người đầu tiên chế tạo bóng đèn thực sự hoạt động ổn định. Còn Thomas Edison là người hoàn thiện, thương mại hóa và phổ cập bóng đèn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.